sức mạnh của sự ổn định cảm xúc. Người có cảm xúc ổn định thực sự là một báu vật trong cuộc sống. Bởi khi tất cả mọi người xung quanh rơi vào trạng thái tiêu cực, họ chính là điểm tựa giúp bạn thoát khỏi những cảm xúc xấu. Ngược lại, nếu một người không kiểm soát được cảm xúc của mình, dù sở hữu cả thế giới, họ vẫn có thể phá hủy mọi thứ. Khi không làm chủ được tâm trạng, bạn sẽ trở thành nô lệ cho cảm xúc của chính mình. Hiệu ứng ngựa hoang và bài học từ tự nhiên. Trong tâm lý học, có một thuật ngữ gọi là hiệu ứng ngựa hoang. Nó cho thấy điều đánh bại chúng ta không phải là sự việc xảy ra, mà là cảm xúc nảy sinh từ sự việc đó. Trên thảo nguyên châu Phi, loài dơi hút máu thường bám vào chân ngựa hoang. Lượng máu chúng hút rất ít, không đủ để giết chết con ngựa. Tuy nhiên, nhiều con ngựa hoang đã chết vì hoảng loạn và kiệt sức khi cố gắng thoát khỏi những con dơi này. Bài học ở đây là gì? Chính cảm xúc tiêu cực, sự tức giận và sợ hãi mới là nguyên nhân chính dẫn đến thảm họa. Cảm xúc, kẻ thù vô hình. Trong cuộc sống, hiệu ứng ngựa hoang này thường xuyên xảy ra. Một cuộc cãi vã nhỏ vào buổi sáng có thể làm bạn mất bình tĩnh cả ngày, khiến công việc không suôn sẻ, mối quan hệ bị xáo trộn và cuối cùng bạn chẳng đạt được gì. Vậy nên, thay vì để cảm xúc chi phối, chúng ta cần học cách phân biệt vấn đề đến từ sự việc hay chính cảm xúc của chúng ta. Chìa khóa quản lý cảm xúc. Một khái niệm quan trọng để rèn luyện cảm xúc là động cảm lực, khả năng cảm nhận nhưng không để cảm xúc chi phối. Đây là kỹ năng cần học và rèn luyện. Trong thời đại ngập tràn thông tin, việc quá nhạy cảm có thể khiến chúng ta dễ bị đánh lừa hoặc đưa ra quyết định cảm tính. Đừng để cảm xúc kéo dài hơn 90 giây, bởi khoa học cho thấy thời gian tồn tại tự nhiên của một cảm xúc chỉ là 90 giây. Nếu sau đó bạn vẫn còn cảm giác tiêu cực, đó là do bạn đang nuôi dưỡng nó. Khi cảm xúc xấu ập đến, hãy dừng lại, không hành động vội vàng, không nói quá nhiều và giữ tâm lý bình tĩnh. Hãy chọn lối sống nhẹ nhàng. Bạn không cần thiết phải giải thích mọi thứ về bản thân cho người khác. Những người hiểu bạn sẽ tự biết, còn những người không muốn hiểu thì mọi lời giải thích đều vô ích. Sống là chính mình, đừng để những người không quan trọng ảnh hưởng đến cảm xúc của bạn. Câu chuyện về con sư tử và đôi giày. Một câu chuyện thú vị kể rằng, trong rừng châu Phi, hai người gặp phải sư tử. Một người bình tĩnh buộc lại dây giày, người kia hoang mang hỏi: "Cậu buộc dây làm gì? Chúng ta có chạy cũng không nhanh hơn sư tử." Người kia đáp: "Tôi chỉ cần chạy nhanh hơn cậu là đủ." Câu chuyện mang ý nghĩa sâu sắc. Trước cùng một hoàn cảnh, cách bạn chọn đối mặt với vấn đề sẽ quyết định kết quả, không phải hoàn cảnh hay cảm xúc tiêu cực. Lời khuyên cuối cùng: những người xuất sắc luôn tập trung vào giải quyết vấn đề thay vì để cảm xúc làm lệch hướng. Cơn giận dữ chỉ là biểu hiện của sự thiếu kiểm soát và thường dẫn đến sai lầm. Hãy nhớ rằng không ai kiểm soát được cảm xúc của bạn, trừ chính bạn. Tha thứ cho bản thân và rèn luyện khả năng làm chủ cảm xúc chính là chìa khóa cho một cuộc sống bình an và hạnh phúc. Như triết gia Pythagoras từng nói, sự tức giận bắt đầu từ ngu ngốc và kết thúc trong hối hận. Rèn luyện sự ổn định cảm xúc. Sự ổn định cảm xúc không phải là điều tự nhiên có sẵn, mà là kết quả của một quá trình rèn luyện bền bỉ. Đó là khả năng giữ vững tâm thế trước mọi sóng gió, không bị cuốn theo cảm xúc tạm thời và tập trung vào những điều quan trọng hơn trong cuộc sống. Vậy làm thế nào để đạt được sự ổn định cảm xúc? 1. Hiểu rõ chính mình. Điểm mấu chốt của việc kiểm soát cảm xúc là hiểu rõ những gì đang diễn ra bên trong bạn. Hãy dành thời gian tự hỏi: tại sao tôi lại cảm thấy như vậy? Điều này có thực sự quan trọng không? Việc tự nhận thức giúp bạn nhận ra nguyên nhân thực sự gây ra cảm xúc và có cách xử lý phù hợp, thay vì phản ứng bốc đồng. 2. Học cách chấp nhận. Cuộc sống không thể tránh khỏi những khó khăn, thử thách. Việc cố gắng chống lại hoặc phủ nhận chúng chỉ làm gia tăng cảm xúc tiêu cực. Hãy học cách chấp nhận những điều bạn không thể thay đổi và tập trung vào những điều bạn có thể kiểm soát. 3. Xây dựng thói quen tích cực. Những thói quen nhỏ như thiền, viết nhật ký hay đọc sách mỗi ngày có thể giúp bạn rèn luyện sự bình tĩnh. Chúng giúp bạn có thời gian lắng nghe bản thân, giảm bớt sự ồn ào từ thế giới bên ngoài và cải thiện khả năng xử lý cảm xúc trong những tình huống khó khăn. 4. Kết nối với những người tích cực. Môi trường xung quanh ảnh hưởng rất lớn đến tâm trạng của bạn. Hãy dành thời gian bên cạnh những người lạc quan, truyền cảm hứng.
Họ sẽ giúp bạn nhìn nhận vấn đề dưới góc độ nhẹ nhàng hơn, đồng thời giảm bớt những căng thẳng không cần thiết. 5. Giữ sự tập trung vào giải pháp. Thay vì sa vào cảm xúc tiêu cực, hãy đặt câu hỏi: làm thế nào để giải quyết vấn đề này? Khi bạn chuyển hướng từ cảm xúc sang hành động, bạn không chỉ giữ được bình tĩnh mà còn gia tăng cơ hội giải quyết mọi việc hiệu quả. Sang hành trình trở thành phiên bản tốt hơn. Sự ổn định cảm xúc không chỉ giúp bạn xử lý tốt hơn những tình huống khó khăn mà còn nâng cao chất lượng cuộc sống. Người có cảm xúc ổn định thường nhận được sự tin tưởng, tôn trọng từ người khác và tạo ra môi trường tích cực xung quanh mình. Hãy nhớ rằng, làm chủ cảm xúc không phải là kìm nén hay phớt lờ chúng. Đó là sự hiểu biết, chấp nhận và lựa chọn cách phản ứng một cách thông minh. Cuộc sống không ngừng mang đến những thách thức, nhưng bằng việc rèn luyện sự ổn định cảm xúc, bạn sẽ luôn vững vàng để đối mặt với mọi điều xảy ra. Và cuối cùng, hãy luôn tự nhắc nhở mình, bạn không thể thay đổi hướng gió, nhưng có thể điều chỉnh cánh buồm. Hãy để sự ổn định cảm xúc trở thành cánh buồm vững chãi đưa bạn đi qua mọi sóng gió của cuộc đời. 6. Rèn luyện tư duy tích cực. Tư duy tích cực là chìa khóa quan trọng giúp bạn duy trì sự ổn định cảm xúc. Hãy tập nhìn nhận các tình huống khó khăn như những bài học quý giá thay vì chỉ tập trung vào mặt tiêu cực. Khi gặp thử thách, thay vì tự hỏi, tại sao điều này lại xảy ra với tôi? Hãy tự nhủ, điều này muốn dạy tôi điều gì? Tư duy tích cực không chỉ giúp bạn giảm căng thẳng mà còn mở ra những hướng đi sáng tạo để giải quyết vấn đề. 7. Biết cách nghỉ ngơi và tái tạo năng lượng. Khi cảm xúc dâng trào, hãy nhớ rằng sự tạm ngừng đôi khi là cần thiết. Nghỉ ngơi không phải là trốn tránh, mà là cách để bạn tái tạo năng lượng và suy nghĩ thông suốt hơn. Hãy dành thời gian đi dạo, hít thở sâu hoặc thư giãn với âm nhạc yêu thích. Việc chăm sóc cơ thể và tâm trí giúp bạn giữ được sự tỉnh táo, từ đó đối mặt với mọi việc một cách hiệu quả hơn. Đặt giới hạn cho cảm xúc. Sự ổn định cảm xúc không có nghĩa là bạn phải luôn vui vẻ hay lạc quan. Điều quan trọng là biết đặt giới hạn cho những cảm xúc tiêu cực. Nếu bạn cảm thấy tức giận hoặc buồn bã, hãy cho phép bản thân trải nghiệm cảm giác đó trong một khoảng thời gian ngắn. Sau đó, hãy tập trung vào những điều tích cực hơn. Bằng cách này, bạn không bị cảm xúc chi phối quá mức, mà vẫn tôn trọng cảm xúc của mình. Học cách buông bỏ. Buông bỏ những điều không đáng, nhưng không đáng giữ lại là một bước tiến quan trọng để đạt được sự ổn định cảm xúc. Có những người, sự việc, ký ức không còn giá trị tích cực trong cuộc sống của bạn. Hãy mạnh dạn buông bỏ chúng để giải phóng bản thân khỏi những áp lực không cần thiết. Như câu nói, học cách buông tay không phải là từ bỏ, mà là chấp nhận rằng có những thứ không thuộc về mình. 10. Kiên nhẫn với chính mình. Rèn luyện sự ổn định cảm xúc là một hành trình dài đòi hỏi sự kiên nhẫn. Sẽ có những lúc bạn vấp ngã, những ngày bạn cảm thấy thất bại. Đừng quá khắt khe với bản thân. Thay vào đó, hãy nhìn lại những tiến bộ nhỏ mà bạn đã đạt được và tiếp tục cố gắng. Hãy nhớ rằng sự thay đổi lớn luôn bắt đầu từ những bước đi nhỏ nhặt nhất. Sống một cuộc đời nhẹ nhàng và hạnh phúc. Sự ổn định cảm xúc không chỉ giúp bạn vượt qua sóng gió mà còn giúp bạn tận hưởng cuộc sống một cách trọn vẹn hơn. Khi bạn không bị cuốn theo những cảm xúc tiêu cực, mọi thứ xung quanh sẽ trở nên dễ chịu hơn. Bạn sẽ biết trân trọng những điều giản đơn, yêu thương những người bên cạnh và sống một cuộc đời đầy ý nghĩa. Hãy để sự ổn định cảm xúc trở thành ngọn hải đăng dẫn đường, giúp bạn không lạc lối giữa những bộn bề của cuộc sống. Như một câu nói nổi tiếng, sự bình yên không nằm ở việc không có sóng gió, mà là ở việc giữ được sự tĩnh lặng trong tâm hồn giữa những cơn bão. Bắt đầu từ hôm nay, hãy tập trung rèn luyện cảm xúc của bạn. Vì khi bạn làm chủ cảm xúc, bạn sẽ làm chủ được cuộc sống. Học cách làm chủ cảm xúc, hành trình thay đổi bản thân. Người kiểm soát được cảm xúc của mình thường là những người đã rèn luyện được sự tự giác cao và khả năng tập trung vào bản thân, thay vì tìm cách kiểm soát thế giới xung quanh. Họ hiểu rằng cảm xúc là một phần tự nhiên của con người, nhưng không phải lúc nào cũng cần phải hành động theo cảm xúc. 1. Không kỳ vọng, không thất vọng.
Một trong những lý do khiến chúng ta thường xuyên cảm thấy tức giận hay thất vọng là vì kỳ vọng quá nhiều vào người khác. Nhưng hãy nhớ rằng, không ai có nghĩa vụ phải sống theo tiêu chuẩn của bạn. Kỳ vọng quá cao không chỉ khiến bạn tổn thương mà còn tạo áp lực không cần thiết lên người khác. Khi bạn học cách buông bỏ kỳ vọng, bạn sẽ cảm thấy tự do hơn. Thay vì đặt trách nhiệm cảm xúc của mình lên người khác, hãy tập trung vào việc kiểm soát suy nghĩ và phản ứng của bản thân. Karen 2. Lựa chọn phản ứng thay vì phản xạ. Khi đối mặt với một tình huống kích động, phản xạ tự nhiên của chúng ta thường là nổi nóng hoặc tranh cãi. Tuy nhiên, người thực sự mạnh mẽ về cảm xúc là người có thể lựa chọn phản ứng của mình một cách có ý thức. Họ không để tình huống hay người khác dẫn dắt cảm xúc của mình, mà luôn giữ một khoảng cách an toàn để suy nghĩ thấu đáo trước khi hành động. Một cách đơn giản để luyện tập điều này là hãy tạm dừng. Trước khi phản ứng với điều gì đó, hãy hít thở sâu và tự hỏi, liệu phản ứng này có giúp tôi giải quyết vấn đề không? Tôi sẽ cảm thấy thế nào về phản ứng của mình sau này? 3. Sự kiên định trong việc thể hiện cảm xúc. Người kiểm soát cảm xúc không có nghĩa là kìm nén hoặc giấu giếm cảm xúc của mình. Ngược lại, họ biết cách thể hiện cảm xúc một cách kiên định và chừng mực. Ví dụ, khi tức giận, họ có thể nói, tôi cảm thấy không thoải mái với hành động này, chúng ta nên thảo luận để tìm giải pháp. Thay vì la hét hoặc đổ lỗi, họ đưa ra thông điệp rõ ràng, mạnh mẽ, nhưng không gây tổn thương cho đối phương. 4. Học cách tha thứ và buông bỏ. Tha thứ không phải là vì người khác, mà là vì chính bạn. Khi bạn tha thứ, bạn không còn để những tổn thương cũ điều khiển cảm xúc của mình nữa. Tương tự, buông bỏ không phải là từ bỏ mọi thứ, mà là giải phóng bản thân khỏi những điều không còn ý nghĩa. Một trái tim nhẹ nhàng, không vướng bận, sẽ giúp bạn đối diện với cuộc sống bằng sự bình yên và thanh thản. 5. Trí tuệ cảm xúc, sức mạnh của sự tự nhận thức. Người làm chủ cảm xúc thường sở hữu một trí tuệ cảm xúc cao. Họ không chỉ hiểu cảm xúc của mình mà còn nhận biết được cảm xúc của người khác. Điều này giúp họ xây dựng các mối quan hệ tốt đẹp và tránh những mâu thuẫn không đáng có. Trí tuệ cảm xúc còn thể hiện ở việc biết cách đặt ra giới hạn, nói không khi cần và không để cảm xúc của người khác ảnh hưởng quá nhiều đến mình. Kết luận, làm chủ cảm xúc là làm chủ cuộc đời. Người kiểm soát được cảm xúc của mình không phải là người không bao giờ tức giận hay buồn bã, mà là người biết cách sử dụng cảm xúc để phục vụ cho mục đích tổng cực. Họ không chỉ tự giải phóng mình khỏi những ràng buộc cảm xúc mà còn truyền cảm hứng cho những người xung quanh bằng sự điểm và trí tuệ của mình. Hãy nhớ rằng cảm xúc chỉ là một phần của bạn, không phải là tất cả. Làm chủ cảm xúc chính là bước đầu tiên để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Như một câu nói nổi tiếng, hãy trở thành người mà bạn muốn gặp. Chính bạn là người có quyền quyết định cảm xúc và hạnh phúc của mình.